Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình muốn chia sẻ đến với các bạn thêm một món ăn nữa, cũng rất là ngon và đơn giản. Món ăn này mình nghĩ là các bé sẽ yêu thích hơn, đó là món trứng cút chiên nước mắm. Và để thực hiện món ăn này thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình ở đây là 30 trứng cút. Sau khi mua về các bạn nhớ là mình sẽ rửa sạch nha. Đây là trứng cút nó còn sống một chút nữa thì mình sẽ đi luộc chín. Rồi một củ hành tím, 3 tép tỏi, một muỗng cà phê ớt khô. Nếu như mà bạn nào mà ăn cay được á, thì các bạn sẽ tăng cái lượng ớt khô này lên, hoặc là sử dụng ớt hiểm nha. Rồi tiếp theo các bạn sẽ chuẩn bị cho mình ở đây là hạt nêm, tiêu xay, đây là nước màu, đây là nước màu dừa mình đã chia sẻ ở clip cũ, các bạn có thể là vào đó và xem lại cách làm nha. Rồi ở đây là nước mắm và đây là nước lọc. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt tay vào thực hiện món trứng cút chiên nước mắm này nhé. Rồi đầu tiên các bạn sẽ cho hết trứng cút vào trong nồi nước như thế này, chúng ta sẽ đi luộc chín. Rồi đây là tỏi và hành tím mình đã băm nhuyễn. Tiếp đến các bạn đi chuẩn bị nước sốt. Mình sẽ cho vào đây 2 muỗng canh nước mắm. Rồi cho vào đây 2 muỗng canh nước lọc. Tiếp tục cho vào đây 1 muỗng canh nước màu dừa. Trong trường hợp các bạn không có nước màu dừa, các bạn có thể là thay thế bằng đường cát trắng cũng được. Rồi cho vào đây nửa muỗng cà phê hạt nêm và 1/3 muỗng cà phê tiêu xay. Cho hết 1 muỗng cà phê ớt khô vào. Rồi bây giờ các bạn sẽ khuấy đều hỗn hợp nước sốt này lên. Rồi đối với trứng cút thì các bạn sẽ luộc với mức lửa lớn trong khoảng thời gian là 4 phút. Sau 4 phút thì các bạn sẽ vớt trứng ra, các bạn ngâm vào trong thau nước lạnh. Các bạn ngâm trong thau nước lạnh khoảng thời gian là 5 đến 10 phút để cho nó nguội, rồi mình sẽ bóc vỏ, nó sẽ dễ hơn. Rồi trứng đã bắt đầu nguội, các bạn sẽ cho vào cái hộp. Mình sẽ đậy nắp lại. Vâng, và trong quá trình lột trứng thì đã có một sự hao hụt nhẹ. Đó là có những cái trứng nó đã bị vỡ và mình đã ăn mất 4 trứng rồi. Bây giờ thì ở đây chỉ còn 26 trứng thôi các bạn ơi. Một sự hao hụt nhẹ thôi các bạn à. Rồi bây giờ thì các bạn sẽ để cho trứng nó ráo nước. Nếu như mà mình gấp á, mình làm ăn gấp, mình không có thời gian thì các bạn có thể là dùng cái giấy nè, thấm. Đây là giấy thấm nha, thấm dầu. Mình thấm cho nó khô, để khi mà mình chiên nó sẽ không có bị văng dầu, nó không có bị văng nổ nha. Rồi lúc này dầu đã nóng, các bạn sẽ chỉnh về mức lửa trung bình nha. Rồi mình cho trứng vào mình chiên nè. Rồi khi trứng nó đã gần vàng thì các bạn chỉnh xuống mức lửa nhỏ nhất nha. Rồi lúc này trứng cút đã vàng, bây giờ các bạn sẽ vớt ra. Rồi lúc này các bạn sẽ trút bớt dầu ra, để lại khoảng 1 muỗng canh dầu ăn. Sau khi dầu đã nóng, các bạn sẽ cho tỏi và hành tím vào, các bạn phi cho nó thơm. Nhớ là để mức lửa nhỏ nha các bạn. Rồi tỏi và hành tím đã bắt đầu thơm, các bạn sẽ cho hỗn hợp nước sốt mình đã pha trước đó. Bây giờ mình cho vào. Và các bạn vẫn để mức lửa nhỏ, mình nấu cái hỗn hợp nước mắm đường này cho nó hơi sánh lại một chút, cho nó rút bớt một nửa lượng nước, rồi mình sẽ cho trứng vào. Rồi lúc này nước mắm đường nó đã rút bớt một nửa, bây giờ các bạn sẽ cho trứng vào. Bây giờ các bạn sẽ tăng mức lửa lên. Mình sẽ trộn đều như thế này để cho trứng nó thấm gia vị. Rồi mình chờ cho trứng này nó sôi trở lại. Nó vừa sôi trở lại mình sẽ tắt bếp nha. Rất là nhanh. Rồi như vậy là chúng ta đã hoàn thành xong món trứng cút chiên nước mắm rồi đó các bạn. Món ăn này thì các bạn sẽ ăn kèm với các loại rau sống như xà lách hoặc là dưa leo. Rồi mình chúc cho tất cả các bạn sẽ thành công và sẽ có thêm một món ăn thật là ngon như thế này dành cho những người thân yêu và bạn bè của mình. Cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi clip của mình. Đừng quên cho mình một like và đăng ký kênh để ủng hộ cho mình nếu như các bạn cảm thấy video ngày hôm nay hay. Hẹn gặp lại các bạn vào những clip tiếp theo. Bye bye.